Trong nhịp sống đang đổi thay, mỗi miền quê ở Hưng Yên đều mang một màu sắc mới. Văn Giang dải phù sa màu mỡ ven sông Hồng, bốn mùa quả ngọt hoa thơm, luôn thắm đượm tình đất, tình người. Bàn tay lao động cần cù và sự năng động sáng tạo trong chuyển đổi cơ cấu cây trồng của người dân nơi đây đang làm cho quê hương ngày một trù phú trên con đường đổi mới. Những cánh đồng trái ngọt hoa thơm dệt nên bức tranh ngày mới tràn đầy sức sống. Và nguồn cảm xúc ấy đã thấm sâu trong từng lời ca, cất lên hương vị ngọt ngào qua bài hát Chung dệt bức tranh quê. Anh về với đất Văn Giang, chung tay theo dệt ruộng đồng đẹp tươi. Quê ta nay đổi thay rồi, xuân về cây trái lộc rồi biếc xanh. Tham đường canh quả chiếu cành, đời tay anh hai ngọt lành mát. Em ơi, lời thương ta ngỏ cùng ý nhau. Anh ơi, dù cho sương gió dãi dầu chẳng sắp cười ngàn người hoa tuyệt.
trong.